Đêm 29 tháng 1 năm 2026 là một trong những phiên giao dịch khiến nhiều nhà đầu tư phải nhìn lại giả định quen thuộc. Vàng luôn là nơi trú ẩn yên bình. Theo các nguồn dữ liệu thị trường và tường thuật tài chính công khai, giá vàng thế giới đã có lúc tiệm cận vùng 5.626 USD một ounce, rồi giảm mạnh hàng trăm USD chỉ trong thời gian ngắn, trước khi thị trường cố gắng ổn định trở lại. Cú rơi này không chỉ là câu chuyện của một biểu đồ. Tại Việt Nam, nhiều bản tin kinh tế ghi nhận giá vàng miếng SJC biến động rất mạnh quanh giai đoạn cuối tháng 1, có thời điểm hạ nhiệt đáng kể sau khi lên vùng cao kỷ lục. Cùng lúc, trên mạng xã hội xuất hiện các tin đồn pháp lý kiểu vàng không hóa đơn sẽ bị tịch thu, khiến tâm lý đám đông càng dễ dao động. Nhưng nếu đối chiếu văn bản, Nghị định 340/2025 NDCP là quy định về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực tiền tệ và ngân hàng, bao gồm cả một số hành vi liên quan hoạt động kinh doanh vàng, và có hiệu lực từ 09 tháng 2 năm 2026, không phải một tuyên bố tịch thu vàng dân cất trong nhà như lời đồn. Vậy điều gì đang đứng sau những đợt giật cục hiếm thấy của vàng? Chỉ là chốt lời kỹ thuật hay là dấu hiệu của một giai đoạn rủi ro mới khi nợ công, lãi suất và căng thẳng địa chính trị, bao gồm cả các tranh luận liên quan Greenland tại Davos, cùng lúc kéo thị trường theo nhiều hướng? Phần 1. Đêm 29 tháng 1 năm 2026, khi vàng không còn dao động theo những quy luật quen thuộc. Để hiểu đúng những gì đã xảy ra trong đêm 29 tháng 1 năm 2026, điều quan trọng đầu tiên là cần tách bạch cảm xúc thị trường khỏi dữ liệu thực tế. Theo các nguồn dữ liệu giá quốc tế được công bố công khai, thị trường vàng đã trải qua một phiên biến động rất mạnh với biên độ dao động hiếm gặp trong nhiều năm gần đây. Giá vàng giao ngay có thời điểm tiếp cận vùng đỉnh mới, sau đó điều chỉnh sâu trong thời gian ngắn, rồi dần tìm lại trạng thái cân bằng. Trong phân tích tài chính, những chuyển động như vậy thường được xếp vào nhóm biến động thanh khoản cao, tức là khi một lượng lớn lệnh mua bán được kích hoạt gần như đồng thời. Điều này không nhất thiết phản ánh sự thay đổi đột ngột trong giá trị nội tại của vàng, mà phản ánh cách thị trường phản ứng với thông tin, kỳ vọng và dòng tiền trong một khoảng thời gian ngắn. Vàng đã biến động như thế nào? Theo dữ liệu giao dịch quốc tế, giá vàng trong phiên này đã trải qua 3 pha rõ rệt. Pha thứ nhất là pha tăng mạnh, được thúc đẩy bởi tâm lý tìm kiếm tài sản phòng thủ, trong bối cảnh thị trường toàn cầu cùng lúc theo dõi nhiều yếu tố rủi ro, lãi suất, nợ công, căng thẳng thương mại và các cuộc thảo luận địa chính trị tại những diễn đàn quốc tế lớn. Pha thứ hai là pha điều chỉnh nhanh, khi các lệnh chốt lời được kích hoạt. Trong các thị trường có đòn bẩy cao, chỉ cần một ngưỡng kỹ thuật bị phá vỡ, chuỗi lệnh tự động có thể khiến giá giảm nhanh hơn mức phản ánh cung cầu vật chất thực tế. Pha thứ ba là pha hồi phục tương đối, khi thị trường dần hấp thụ hết các lệnh bán ngắn hạn và quay lại trạng thái cân bằng hơn. Theo giới phân tích, việc giá vàng không tiếp tục giảm sâu cho thấy lực cầu nền tảng vẫn tồn tại. Điểm cần nhấn mạnh là vàng vật chất, vàng tài chính và vàng phái sinh không hoàn toàn trùng nhau. Phần lớn biến động mạnh trong đêm 29 tháng 1 diễn ra trên thị trường tài chính và phái sinh, nơi tốc độ giao dịch nhanh hơn nhiều so với dòng chảy của vàng vật chất. Phản ứng tại thị trường Việt Nam. Tại Việt Nam, giá vàng trong nước, đặc biệt là vàng miếng, cũng ghi nhận biến động mạnh theo diễn biến quốc tế. Đây là hiện tượng thường thấy bởi thị trường vàng trong nước chịu ảnh hưởng từ giá thế giới, đồng thời có thêm yếu tố cung cầu nội địa và chính sách quản lý. Theo thông tin công khai từ các bản tin kinh tế, giá vàng miếng có thời điểm lên mức cao kỷ lục, sau đó điều chỉnh khi thị trường quốc tế hạ nhiệt. Một số thời điểm, chênh lệch giữa giá trong nước và thế giới được nới rộng, phản ánh đặc thù của thị trường vàng Việt Nam, nơi vàng miếng không chỉ là hàng hóa mà còn là tài sản tích trữ truyền thống. Cần nói rõ rằng, biến động giá không đồng nghĩa với bất ổn hệ thống. Thị trường vàng Việt Nam vẫn vận hành trong khuôn khổ pháp lý hiện hành và các cơ quan quản lý luôn nhấn mạnh mục tiêu ổn định, minh bạch và bảo vệ quyền lợi hợp pháp của người dân. Tin đồn và tác động tâm lý. Một yếu tố đáng chú ý trong giai đoạn này là sự lan truyền nhanh của các tin đồn trên mạng xã hội, đặc biệt là các thông tin liên quan đến pháp lý. Một số nội dung cho rằng vàng không có hóa đơn sẽ bị tịch thu trong thời gian tới, gây tâm lý lo lắng cho một bộ phận người dân. Tuy nhiên, khi đối chiếu với các văn bản pháp luật được công bố chính thức, có thể thấy rằng Nghị định 340/2025 NDCP tập trung phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực tiền tệ và ngân hàng, bao gồm các hành vi kinh doanh vàng trái phép, buôn lậu hoặc vi phạm quy định về điều kiện kinh doanh vàng. Văn bản này không đưa ra quy định tịch thu vàng cá nhân đang được người dân cất giữ hợp pháp.
Giới quan sát cho rằng sự nhầm lẫn giữa quản lý hoạt động kinh doanh với xâm phạm tài sản cá nhân là nguyên nhân chính khiến tin đồn lan nhanh. Trong bối cảnh thị trường biến động mạnh, tâm lý phòng thủ của người dân dễ bị kích hoạt, khiến các thông tin chưa được kiểm chứng có sức lan tỏa lớn hơn bình thường. Vì sao vàng lại dao động mạnh như vậy? Một câu hỏi được đặt ra là vì sao một tài sản thường được coi là ổn định lại có thể biến động mạnh trong thời gian ngắn? Theo các phân tích kinh tế vĩ mô công khai, câu trả lời nằm ở bối cảnh toàn cầu chứ không chỉ ở bản thân thị trường vàng. Thứ nhất, môi trường lãi suất toàn cầu đang ở trạng thái nhạy cảm. Khi kỳ vọng về lãi suất thay đổi, các tài sản không sinh lãi như vàng sẽ chịu tác động trực tiếp từ dòng tiền ngắn hạn. Thứ hai, quy mô thị trường tài chính gắn với vàng đã lớn hơn rất nhiều so với thị trường vàng vật chất. Điều này khiến giá vàng trong ngắn hạn có thể phản ứng mạnh với tin tức, dù các yếu tố nền tảng dài hạn không thay đổi đáng kể. Thứ ba, vàng càng được nhìn nhận không chỉ là hàng hóa, mà là một phần của hệ thống tài chính toàn cầu, có liên hệ chặt chẽ với nợ công, tiền tệ và niềm tin vào các đồng tiền pháp định. Điều cần rút ra từ đêm 29 tháng 1. Điều quan trọng nhất mà giới phân tích rút ra từ sự kiện này không phải là vàng đã tăng hay giảm bao nhiêu, mà là cách thị trường phản ứng. Đêm 29 tháng 1 cho thấy vàng không còn vận động trong một không gian tách biệt mà chịu tác động đồng thời từ tài chính, chính sách và tâm lý toàn cầu. Đối với nhà đầu tư cá nhân, bài học then chốt là sự cần thiết của thông tin chính xác và kiểm chứng. Biến động mạnh thường đi kèm với tin đồn và chỉ những người dựa trên data chính thống mới có thể đưa ra quyết định tỉnh táo. Từ góc độ rộng hơn, đêm 29 tháng 1 có thể được xem là một tín hiệu cảnh báo rằng thị trường đang bước vào giai đoạn nhạy cảm hơn, nơi các cú sốc ngắn hạn có thể xuất hiện thường xuyên hơn. Tuy nhiên, tín hiệu này chưa đủ để kết luận về một cuộc khủng hoảng, mà là lời nhắc nhở về mức độ liên thông ngày càng cao của hệ thống tài chính toàn cầu. Phần 2. Tài khóa áp đảo và bối cảnh địa chính trị mới, áp lực thật sự đằng sau giá vàng. Sau khi quan sát diễn biến giá vàng trong đêm 29 tháng 1 năm 2026, nhiều nhà phân tích quốc tế cho rằng các biến động này không thể được lý giải đầy đủ chỉ bằng yếu tố kỹ thuật. Để hiểu sâu hơn, cần đặt thị trường vàng vào bối cảnh rộng hơn của kinh tế vĩ mô và địa chính trị toàn cầu, nơi một khái niệm đang được nhắc tới ngày càng nhiều, tài khóa áp đảo tiền tệ. Tài khóa áp đảo là gì? Theo các tài liệu kinh tế học được công bố công khai, tài khóa áp đảo là trạng thái trong đó chính sách tài khóa, tức chi tiêu và vay nợ của chính phủ, tạo ra áp lực lớn đến mức làm giảm dư địa điều hành của chính sách tiền tệ. Trong bối cảnh này, ngân hàng trung ương có thể gặp khó khăn khi muốn kiểm soát lạm phát hoặc ổn định thị trường tài chính, vì mọi điều chỉnh lãi suất đều kéo theo hệ quả lớn đối với ngân sách nhà nước. Tại Mỹ, dữ liệu công khai từ các tổ chức nghiên cứu như Văn phòng Ngân sách Quốc hội hay các viện nghiên cứu độc lập cho thấy nợ công đang ở mức cao so với GDP và chi phí trả lãi đã trở thành một khoản chi ngân sách đáng kể. Đây là thực tế đã được thảo luận công khai trong nhiều năm, không phải là một hiện tượng đột ngột của riêng năm 2026. Giới quan sát cho rằng, trong bối cảnh đó, Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Fed, phải cân nhắc rất kỹ mỗi khi điều chỉnh chính sách. Việc duy trì lãi suất ở mức cao giúp kiểm soát lạm phát, nhưng đồng thời làm tăng chi phí vay nợ của chính phủ. Ngược lại, nới lỏng chính sách có thể hỗ trợ tăng trưởng ngắn hạn, nhưng lại tạo thêm áp lực lên giá cả và niềm tin vào đồng tiền. Vì sao bối cảnh này ảnh hưởng đến vàng? Vàng, theo quan điểm truyền thống, là tài sản không sinh lãi. Tuy nhiên, trong môi trường mà niềm tin vào tiền pháp định và nợ công bị đặt câu hỏi, vai trò của vàng thường được nhìn nhận lại. Theo các báo cáo ngân hàng và tổ chức tài chính quốc tế, vàng ngày càng được coi là một tài sản phi rủi ro tín dụng, tức là không phụ thuộc vào khả năng trả nợ của bất kỳ chính phủ nào. Trong những giai đoạn mà thị trường cảm nhận được sự căng thẳng giữa mục tiêu ổn định tài khóa và ổn định tiền tệ, dòng tiền có xu hướng tìm đến các tài sản mang tính phòng thủ. Điều này giúp lý giải vì sao, dù có những phiên điều chỉnh mạnh, giá vàng vẫn duy trì ở vùng cao so với mặt bằng lịch sử. Địa chính trị và yếu tố Bắc Cực. Song song với các yếu tố kinh tế, năm 2026 cũng chứng kiến nhiều cuộc thảo luận xoay quanh địa chính trị khu vực Bắc Cực, đặc biệt là vai trò chiến lược của Greenland. Theo các phân tích địa chính trị được công bố rộng rãi, Greenland có vị trí quan trọng trong hệ thống phòng thủ tên lửa, giám sát không gian và an ninh hàng hải của Bắc Mỹ. Trong các diễn đàn quốc tế như Diễn đàn Kinh tế Thế giới WEF ở Davos, những chủ đề liên quan đến an ninh, chuỗi cung ứng và năng lượng thường xuyên được đưa ra thảo luận.
Một số ý kiến từ giới hoạch định chính sách và chuyên gia an ninh cho rằng, việc đảm bảo an ninh tại các khu vực chiến lược như Bắc Cực ngày càng có ý nghĩa trong bối cảnh cạnh tranh giữa các cường quốc. Cần nhấn mạnh rằng, các cuộc thảo luận này chủ yếu diễn ra ở cấp độ chính sách và chiến lược dài hạn, chưa phản ánh ngay lập tức bằng các thay đổi cụ thể trên thực địa. Tuy nhiên, việc chúng xuất hiện đồng thời với các áp lực kinh tế đã góp phần làm gia tăng mức độ nhạy cảm của thị trường tài chính. Chuỗi cung ứng, năng lượng và tác động gián tiếp. Một yếu tố khác thường được nhắc tới trong các báo cáo quốc tế là an ninh chuỗi cung ứng, đặc biệt là chuỗi cung ứng năng lượng. Bắc Mỹ hiện có mức độ liên kết cao về năng lượng, với dòng chảy dầu khí và các sản phẩm năng lượng qua biên giới, đóng vai trò quan trọng đối với ổn định kinh tế khu vực. Giới phân tích cho rằng, bất kỳ căng thẳng thương mại hay chính sách nào ảnh hưởng đến chuỗi cung ứng năng lượng đều có thể tạo ra tác động lan tỏa, từ chi phí sản xuất, lạm phát cho tới tâm lý thị trường. Trong bối cảnh đó, các tài sản phòng thủ như vàng thường được hưởng lợi về mặt tâm lý, dù tác động thực tế có thể diễn ra với độ trễ. Hệ thống tài chính đang thay đổi ra sao? Theo các quy định quốc tế về an toàn vốn ngân hàng, đặc biệt là các chuẩn mực Basel, vàng vật chất được xếp vào nhóm tài sản có hệ số rủi ro thấp trong bảng cân đối kế toán của ngân hàng. Điều này không có nghĩa là vàng được bảo đảm lợi nhuận, nhưng phản ánh cách mà hệ thống tài chính đánh giá mức độ rủi ro của tài sản này trong dài hạn. Giới quan sát cho rằng, việc các ngân hàng trung ương tiếp tục duy trì hoặc gia tăng tỷ trọng vàng trong dự trữ ngoại hối là một xu thế đã kéo dài nhiều năm, chứ không phải phản ứng nhất thời của năm 2026. Xu thế này phản ánh mong muốn đa dạng hóa dự trữ, giảm phụ thuộc vào một loại tài sản hoặc một đồng tiền duy nhất. Điều thị trường đang thực sự phản ánh. Khi đặt các mảnh ghép lại với nhau, có thể thấy thị trường vàng đang phản ánh tổng hòa của nhiều yếu tố, chứ không chỉ một sự kiện đơn lẻ. Đó là áp lực tài khóa dài hạn, sự thận trọng trong điều hành tiền tệ, các thảo luận địa chính trị mang tính cấu trúc và nhu cầu phòng thủ của dòng tiền toàn cầu. Quan trọng hơn, theo nhiều nhà phân tích, đây là một quá trình diễn ra từ từ, chứ không phải một cú đứt gãy ngay lập tức. Những phiên biến động mạnh như đêm 29 tháng 1 năm 2026 có thể xem là các điểm nhấn, làm lộ rõ hơn những căng thẳng vốn đã tồn tại dưới bề mặt thị trường. Cách tiếp cận thận trọng cho người theo dõi tin tức. Từ góc độ truyền thông và phân tích, điều cần thiết là tránh đơn giản hóa vấn đề thành những kết luận cực đoan. Không có bằng chứng công khai nào cho thấy hệ thống tài chính toàn cầu đang đứng trước một sự sụp đổ tức thì. Tuy nhiên, cũng có đủ dữ liệu để thấy là môi trường rủi ro đã phức tạp hơn, đòi hỏi người theo dõi phải tiếp cận thông tin một cách chọn lọc và tỉnh táo. Phần sau sẽ mở rộng phân tích sang vai trò của vàng trong bối cảnh công nghệ tài chính và các sáng kiến hợp tác kinh tế mới, nhằm làm rõ câu hỏi liệu những thay đổi đang diễn ra có đang tạo ra một cấu trúc mới cho thị trường tài sản toàn cầu hay không. Phần 3. Vàng, công nghệ tài chính và những kịch bản có thể xảy ra trong năm 2026. Nếu phần 1 cho thấy vàng đang biến động mạnh hơn so với hình ảnh ổn định truyền thống và phần 2 lý giải các áp lực vĩ mô, địa chính trị phía sau, thì phần 3 tập trung vào một câu hỏi mang tính tương lai. Vàng đang được định vị lại như thế nào trong hệ sinh thái tài chính toàn cầu, đặc biệt là trong mối liên hệ với công nghệ tài chính và các sáng kiến hợp tác quốc tế mới. Vàng và công nghệ tài chính, hai thế giới không còn tách biệt. Trong nhiều năm, vàng và công nghệ tài chính, fintech, thường được nhìn nhận như hai thái cực, một bên là tài sản truyền thống, hữu hình, bên còn lại là các hệ thống kỹ thuật số dựa trên hạ tầng công nghệ và dữ liệu. Tuy nhiên, theo các báo cáo và thông tin công khai từ ngành tài chính quốc tế, ranh giới này đang dần mờ đi. Một số tổ chức phát hành tài sản kỹ thuật số, bao gồm các stablecoin, đã công bố chiến lược đa dạng hóa tài sản bảo chứng, trong đó có việc nắm giữ vàng vật chất hoặc các công cụ tài chính liên quan đến vàng. Các tuyên bố này thường đi kèm với lưu ý rằng tỷ trọng, thời điểm và hình thức nắm giữ có thể thay đổi tùy theo điều kiện thị trường và quy định pháp lý tại từng quốc gia. Giới quan sát cho rằng động thái này không nên được hiểu là từ bỏ tiền pháp định, mà là một biện pháp quản trị rủi ro nhằm tăng độ ổn định cho hệ thống trong các kịch bản thị trường biến động mạnh. Điều này phản ánh một thực tế rộng hơn, vàng đang được tích hợp vào các cấu trúc tài chính hiện đại thay vì chỉ tồn tại như một tài sản lưu trữ thụ động. Vai trò của ngân hàng trung ương và dự trữ quốc gia. Song song với khu vực tư nhân, các ngân hàng trung ương tiếp tục đóng vai trò quan trọng trong thị trường vàng. Theo dữ liệu công khai từ các tổ chức tài chính quốc tế, nhiều ngân hàng trung ương đã duy trì hoặc điều chỉnh tăng tỷ trọng vàng trong dự trữ ngoại hối trong những năm gần đây.
Điểm cần nhấn mạnh là các quyết định này thường mang tính dài hạn, được xây dựng trên mục tiêu đa dạng hóa dự trữ và quản lý rủi ro, chứ không nhằm tạo ra biến động ngắn hạn trên thị trường. Vàng trong trường hợp này được coi là một thành phần bổ sung cho danh mục dự trữ bên cạnh các đồng tiền mạnh và trái phiếu chính phủ. Giới phân tích cho rằng xu hướng này góp phần tạo ra một lớp nền cho thị trường vàng, giúp hạn chế khả năng giá giảm sâu trong dài hạn, dù các biến động ngắn hạn vẫn có thể xảy ra do yếu tố tài chính và tâm lý. Các sáng kiến hợp tác kinh tế và thanh toán quốc tế mới. Một chủ đề khác được nhắc tới nhiều trong các báo cáo kinh tế năm 2026 là nỗ lực đa dạng hóa hệ thống thanh toán và hợp tác tài chính quốc tế. Một số nhóm quốc gia và tổ chức khu vực đã thảo luận về việc mở rộng các cơ chế thanh toán song phương hoặc đa phương nhằm giảm rủi ro từ sự phụ thuộc quá lớn vào một hệ thống hoặc một đồng tiền duy nhất. Theo các thông tin công khai, trong một số sáng kiến này, vàng được xem như một tài sản tham chiếu hoặc tài sản bảo đảm bên cạnh các đồng tiền quốc gia. Tuy nhiên, cần lưu ý rằng phần lớn các đề xuất vẫn đang ở giai đoạn thảo luận hoặc thử nghiệm và chưa có xác nhận độc lập nào cho thấy một hệ thống thay thế hoàn chỉnh đã được triển khai ở quy mô lớn. Giới quan sát nhận định rằng, ngay cả khi các sáng kiến này được hiện thực hóa, chúng cũng sẽ phát triển dần dần, song song với hệ thống hiện tại, thay vì thay thế hoàn toàn trong thời gian ngắn. 3 kịch bản chính cho thị trường vàng năm 2026. Dựa trên các báo cáo phân tích công khai từ ngân hàng, tổ chức nghiên cứu và định chế tài chính quốc tế, có thể phác thảo 3 kịch bản chính cho thị trường vàng trong năm 2026. Đây không phải dự báo chắc chắn, mà là các khung tham chiếu để người theo dõi hiểu rõ phạm vi rủi ro và khả năng. Kịch bản thứ nhất, biến động cao nhưng duy trì mặt bằng giá cao. Trong kịch bản này, các áp lực vĩ mô như nợ công, lãi suất và căng thẳng địa chính trị tiếp tục tồn tại, nhưng không leo thang thành khủng hoảng. Giá vàng có thể dao động mạnh theo từng giai đoạn, song vẫn giữ ở mức cao so với trung bình lịch sử nhờ nhu cầu phòng thủ và dự trữ. Kịch bản thứ hai, thị trường dần ổn định. Nếu các yếu tố bất định giảm bớt, chẳng hạn như chính sách tiền tệ rõ ràng hơn và các kênh đối thoại quốc tế được duy trì, thị trường vàng có thể bước vào giai đoạn ổn định hơn so với đầu năm. Trong trường hợp này, vàng vẫn giữ vai trò tài sản phòng ngừa, nhưng mức biến động giảm so với đầu năm. Kịch bản thứ ba, điều chỉnh mạnh trong ngắn hạn. Một số báo cáo cũng không loại trừ khả năng vàng điều chỉnh nếu lãi suất thực tăng hoặc dòng tiền quay lại các tài sản rủi ro. Tuy nhiên, theo nhiều nhà phân tích, kịch bản này sẽ cần đi kèm với những thay đổi rõ ràng trong bối cảnh kinh tế vĩ mô, chứ không chỉ là biến động kỹ thuật. Vàng dưới góc nhìn của người theo dõi tin tức. Điều quan trọng đối với khán giả theo dõi các kênh tin tức và phân tích là không xem vàng như một câu chuyện một chiều. Vàng không lúc nào cũng tăng và cũng không phải lúc nào cũng là giải pháp duy nhất cho mọi rủi ro. Vai trò của vàng cần được đặt trong tổng thể danh mục tài sản và bối cảnh kinh tế cụ thể của từng quốc gia, từng giai đoạn. Từ góc độ truyền thông, việc nhấn mạnh tính thận trọng, dựa trên dữ liệu công khai và tránh khẳng định tuyệt đối là yếu tố then chốt để giữ nội dung ở mức chuẩn mực, đáng tin cậy và phù hợp với các nền tảng như YouTube. Ý nghĩa dài hạn của những thay đổi đang diễn ra. Khi nhìn lại toàn bộ bức tranh, có thể thấy rằng những gì đang xảy ra với vàng không chỉ là câu chuyện của một loại tài sản, mà là biểu hiện của sự điều chỉnh trong hệ thống tài chính toàn cầu. Công nghệ, địa chính trị và kinh tế vĩ mô đang tương tác với nhau theo những cách ngày càng phức tạp. Theo giới quan sát, quá trình này không diễn ra trong một sớm một chiều. Vàng có thể tiếp tục đóng vai trò như một điểm neo tâm lý trong những giai đoạn bất định, đồng thời trở thành một phần linh hoạt hơn của các cấu trúc tài chính hiện đại. Phần tiếp theo, và cũng là phần cuối, sẽ tập trung đúc kết lại các điểm chính, đồng thời đưa ra cách tiếp cận thông tin tỉnh táo cho người theo dõi trong bối cảnh thế giới tài chính đang thay đổi nhưng chưa bước vào một kỷ nguyên đứt gãy hoàn toàn. Đúc kết, đọc và hiểu đúng những gì đang xảy ra với vàng và hệ thống tài chính toàn cầu. Khi nhìn lại toàn bộ diễn biến của thị trường vàng trong giai đoạn cuối tháng 1 năm 2026, có thể thấy rằng đây không phải là một sự kiện đơn lẻ, mà là kết quả của nhiều yếu tố cùng lúc tác động lên hệ thống tài chính toàn cầu. Biến động mạnh của giá vàng đã thu hút sự chú ý của công chúng, nhưng điều quan trọng hơn nằm ở bối cảnh phía sau những con số. Thứ nhất, thị trường vàng đang vận hành trong một môi trường kinh tế vĩ mô phức tạp hơn so với nhiều năm trước. Áp lực từ nợ công, lãi suất và các quyết định chính sách tại các nền kinh tế lớn đã làm gia tăng mức độ nhạy cảm của dòng tiền. Trong bối cảnh đó, vàng tiếp tục được xem là một tài sản phòng ngừa,
nhưng không còn hoàn toàn điềm tĩnh như hình ảnh truyền thống. Thứ hai, các yếu tố địa chính trị và an ninh chuỗi cung ứng đang đóng vai trò ngày càng rõ nét. Những cuộc thảo luận về an ninh, năng lượng và logistics tại các diễn đàn quốc tế phản ánh mối quan tâm chung của nhiều quốc gia đối với sự ổn định dài hạn. Dù các thảo luận này chưa dẫn tới những thay đổi tức thì, chúng vẫn góp phần tạo ra tâm lý thận trọng trên thị trường tài chính, trong đó có thị trường vàng. Thứ ba, sự giao thoa giữa vàng và công nghệ tài chính cho thấy hệ thống tài chính toàn cầu đang trong quá trình điều chỉnh. Vàng không bị thay thế bởi công nghệ mà đang được tái định vị như một phần trong các cấu trúc tài chính đa dạng hơn. Đây là xu hướng đã được ghi nhận qua nhiều năm, chứ không phải phản ứng ngắn hạn trước một cú sốc thị trường. Đối với người theo dõi tin tức và nhà đầu tư cá nhân, bài học quan trọng nhất là giữ cách tiếp cận tỉnh táo và dựa trên thông tin chính thống. Những giai đoạn biến động mạnh thường đi kèm với tin đồn và các cách diễn giải cực đoan. Việc đối chiếu thông tin với nguồn công khai, hiểu rõ bản chất chính sách và tránh phản ứng theo tâm lý đám đông là yếu tố then chốt để hạn chế rủi ro không cần thiết. Cũng cần nhấn mạnh rằng, không có bằng chứng công khai nào cho thấy hệ thống tài chính toàn cầu đang bước vào một cuộc khủng hoảng tức thì. Những gì đang diễn ra phản ánh một giai đoạn điều chỉnh và thích nghi, nơi các thị trường phải làm quen với mức độ bất định cao hơn. Trong bối cảnh đó, vàng vẫn giữ vai trò nhất định, nhưng không phải là lời giải duy nhất cho mọi câu hỏi về rủi ro và an toàn tài chính. Cuối cùng, việc theo dõi các diễn biến kinh tế, tài chính trong năm 2026 nên được đặt trong một khung nhìn dài hạn. Thay vì tập trung vào từng phiên biến động, điều quan trọng là hiểu xu hướng lớn và cách các yếu tố kinh tế, chính sách và công nghệ đang tương tác với nhau. Chỉ với cách tiếp cận đó, người theo dõi mới có thể nắm bắt được ý nghĩa thực sự của những thay đổi đang diễn ra trong hệ thống tài chính toàn cầu.